Lão quỷ già, đúng là người có khác. Nội tự bá đúng là hiểu biết rộng rãi. Thế này đã là gì? Hai đứa đợi đấy, ta lấy cho hai đứa xem thứ này hay ho lắm. Đây là họa sư dựa theo đường nét xương của thi thể để vẽ phác thảo. Thi thể xương phù rất nghiêm trọng, chỉ có thể vẽ được thần thái thôi. Ngoài Bích Nhu ra, 6 cô gái khác đều ở đây. Mấy ngày nay, cố huynh đã dò khắp quê nhà các cô gái đó, không ai thấy họ trở về. Ngoài 6 cô gái này ra, những người bị giết đa phần là khách quen cũ của Tú Hồng Lâu. Tại sao hung thủ lại muốn giết hết bọn họ? Tiêu huynh, lúc trước huynh bảo từng thấy Bích Nhu. Ở đâu? Hai vị, gia chủ nhà ta đã ra ngoài rồi. Các vị đợi ở đây cũng không ích gì. Nói với phu nhân nhà ngươi, chỉ có ta mới giải được độc của gia chủ nhà ngươi. Ông nên cảm ơn phu nhân nhà mình đã cứu ông một mạng. Viên thuốc vừa rồi ta cho ông uống, cùng lắm giúp ông tầm cự được thêm 2 canh giờ. Nói thật, để bọn ta mau chóng tìm ra hung thủ, hay là kéo dài thời gian rồi mất mạng? Ông tự trọng đi. Ông chủ thực sự của Tú Hồng Lâu là ông Nhĩ. Ông giả bộ bảo Trình Tư trực dốc sức tra án, như vậy sẽ biết được mọi bước tiến triển của vụ án. Ta chuẩn bị trước kẻ thấy mạng. Ông tính toán từng bước, khó khăn lắm mới có thể rút lui an toàn. Tại sao lại làm liều như vậy? Là do ông quá ngu xuẩn, hay là cảm thấy bọn ta quá ngu xuẩn? Tiêu Hoài Cẩn ơi, Tiêu Hoài Cẩn, ngươi còn trẻ mà sao lại thích dạy đời y như lão già nhà ngươi? Bây giờ các ngươi muốn nói thế nào thì nói thế ấy. Lão phu chẳng qua là bị kẻ khác hạ độc trong phủ nhà mình ngoài ý muốn mà thôi. Những chuyện khác ta hoàn toàn không biết gì hết. Đại Lý Khanh nghĩ ngợi lâu như vậy mà cuối cùng cũng chỉ biết chối bay chối biến. Sao lại y như Lưu Chính Liêm thế này? Nói vậy là ông không thừa nhận từng đến nhà Dương Thị Lan, cũng không thừa nhận có liên can tới những cô gái đó. Lão phu cả đời trong sạch, không cho phép các ngươi vu oan cho ta. Được thôi, Đại Lý Khanh đã muốn làm một vị quan tốt. Vậy ta kể cho ông nghe một câu chuyện. Thái Sử Thừa, huynh nói xem câu chuyện thế nào mới xứng với Đại Lý Khanh? Dĩ nhiên là câu chuyện ghét ác như thù, thà làm mọc dở chứ không làm nói lành rồi. Thái Sử Thừa cứ nói, vụ án Tú Hồng Lâu, tuy Tôn Chi Vọng và Lưu Chính Liêm đều đã định tội, nhưng ai cũng biết còn có rất nhiều quan lại huyền quý đứng sau vụ xâm hại cung nữ vẫn đang nhẫn nhơ ngoài dòng pháp luật. Đại Lý Khanh Ngô Vì Côn đau xót vì luật pháp bị chà đập, thuộc hạ bị hãm hại. Càng đau xót hơn gì công lý không được thực thi. Nhưng ngài ấy cũng biết nhân chứng, vật chứng đều không còn, dựa vào thủ đoạn thông thường sẽ chẳng tài nào giành được công lý đích thực. Thế là ngài ấy quyết định mạo hiểm một phen, định dùng cách của riêng mình để khiến những kẻ này phải trả giá. Làm thế nào để khiến chúng trả giá? Đại Lý Khanh căn cứ theo lời khai của Long Xước, tìm ra Hằng Dương có vết sẹo ở mặt trong cánh tay. Ngài ấy giả bộ để Hằng Dương tin tưởng, dần dần dò ra lai lịch đám người đó. 5 ngày trước, ngài ấy cùng Hằng Dương bí mật tụ họp tại nhà Dương Thị Lan. Ngài ấy nhân cơ hội đem thuốc độc tự chế rắc vào trong hồ để tránh kẻ khác sinh nghi. Đại Lý Khanh chấp nhận ngâm mình trong hồ độc, một sống một còn với bọn chúng. Cũng may trời xanh có mắt, Đại Lý Khanh kịp thời uống thuốc giải, giữ được một mạng. Quả là một câu chuyện bi tráng, cảm động đất trời. Thánh thượng ắt sẽ khai ân ngoài pháp luật, khen thưởng tấm lòng tận tụy của Đại Lý Khanh. Dù cho Đại Lý Khanh có đầu độc chết con trai ruột của người đi chăng nữa, cô định bảo ta nói suông không chứng cứ, tùy tiện dù quan chứ gì? Cô, tất nhiên là ta có chứng cứ. Đến rồi, khách quan.
theo dõi người khác chán lắm. Thái sử thừa có thể về bất cứ lúc nào. Quan sát tinh tượng cũng vậy, lần theo dấu vết của các gì sao, đôi khi vài tháng mới dịch chuyển một chút xíu. Hóa ra Thái sử thừa mới là người trong nghề. Có điều tên Hồ Đặc này vội vã xuất cung làm việc, sao lại ung dung uống rượu thế kia? Không đúng. Người ngồi ở đây đâu rồi? Ta không thấy. Tử lâu có cửa sao không? Không có. Không đúng. Chiếc xe đó. Bên này. Thái sử thừa biết đi hướng nào ư? Chiếc xe đó rộng hơn xe bình thường khá nhiều, chỉ có thể đi qua một vài con phố. Chúng ta đang ở đốt đông bắc trong phường, chỉ có một hướng là xe đi được. Dù xe ngựa có nhanh hơn nữa, nhưng chúng ta đi đường tắt, với tốc độ đi bộ hiện tại của chúng ta thì nhất định vẫn có thể chặn hắn ở đầu ngõ Ngôn Nhạc. Vậy thì ta sẽ dẫn Thái sử thừa đi lối nhanh hơn. Lại đây. Huyện chúa cứ đi trước. Quên mất Thái sử thừa không biết võ công. Quan sai làm việc mượn người dùng tạm. Huyện chúa. Bán gà đây. Gà trống to đây. Bán gà đây. Kẻ nào hắt nước bẩn hả? Ra đây cho ta. Con mắt nào của ngươi nhìn thấy là ta hắt? Nước bẩn từ tiệm bà hắt ra. Không phải bà thì là ai? Bà nhìn cả người ta xem, đừng tiền đi. Mắt mũi mù mờ lại còn da mồm. Cái đồ không có lương tâm. Ai không có lương tâm? Ảnh hưởng ta buôn bán, để coi chừng bắt ông đền tiền đấy. Cút hồi chết đi được. Ông không đền nổi đâu. Bà không. Lan Quân, cãi nhau cái gì đấy? Mụ ta không đền tiền, ngài phải phân xử cho ta. Là ông ta thì có rồi. Lan Quân, cút về. Ngải cứu. Cứu mạng. Cứu mạng. Người đâu? Cứu mạng. Tránh ra. Tránh ra. Đừng động đậy. Hồ Đặc. Hồ Đặc. Hồ Đặc. Hồ Đặc. Bán gà đây. Kẻ tán tịnh lương tâm nào hắt nước bẩn thế hả? Con mắt nào của ông nhìn thấy là ta hắt? Không phải bà thì là ai? Gà của ta sắp ảnh hưởng tới việc làm ăn của ta. Ta bắt ông đền tiền ấy cút. Thế gà của ta thì tính sao? Cút mau. Ngươi đã đi đâu? Có kẻ muốn giết ngươi. Ngươi không muốn biết là ai ư? Bao kẻ muốn ta chết. Ai biết là con nợ nào không muốn trả tiền. Ngươi cho vay nặng lãi trong cung. Tiền ở đâu ra? Kẻ giết ngươi không phải người ngươi đắc tội, thì là người ngươi dựa vào. Bây giờ ngươi chỉ là kẻ thế mạng mang tội giết Hàm Tiếu mà thôi. Ta không có. Ta không có. Ta
Hồ Đặc, Hồ Đặc. Phu xe bị đập trúng đầu, chết ngay tại chỗ. Ta nghe dân chúng đứng xem nói là Hồ Đạt bị dơi cắn chết. Không phải hắn bị cắn chết, mà là trúng độc dơi mà chết. Huyện chúa, thứ này là nhặt được ở bên cạnh. Sao dơi lại vô cớ tấn công người giữa ban ngày ban mặt? Trên người Hồ Đạt có mùi cỏ linh lung, cho nên mới khiến đàn dơi nổi cơn điên. Cỏ linh lung, thứ hương trong phòng hắn ư? Không, quần áo hắn có dính bột cỏ linh lung. Có kẻ nhân lúc hỗn loạn đã rắc lên. Nhưng nhiều dơi như vậy thì giấu ở đâu được cơ chứ? Bị cắt đứt. Thú vị đấy. Bắt đầu từ chỗ nước khắc ra đó, Hồ Đạt đã rơi vào bẫy rồi. Có phải Thái Sử Thừa đuổi theo một kẻ cao to mặc áo choàng đen, đội mũ trùm đầu không? Đúng vậy. Kẻ đó hơi gù lưng, giấu chân trước sau sau nông. Chắc là thói quen hình thành do quanh năm kéo dịch nặng. Vừa nãy khi huyện chúa cứu Hồ Đạt, còn lướt qua người hắn. Ngải cứu. Trên người kẻ đó có mùi ngải cứu. Kẻ hãm hại Hồ Đạt chính là hắn. Đáng tiếc không đuổi kịp. Là ta không biết lượng sức mình. Thái Sử Thừa đừng coi khinh bản thân. Ngươi chỉ liếc mắt một cái đã xác định được hung thủ. Chắc là hắn rất quen thuộc khu vực này nên mới có thể trốn thoát nhanh như vậy. Đưa thi thể Hồ Đạt về nội yết cục. Hung thủ chắc chắn là người trong cung, không chạy thoát được đâu. Rõ. Huyện chúa từng thấy ký hiệu như thế này chưa? Ta nhìn thấy trên xe kéo của kẻ đó. Huyện chúa hay vào cung đã từng thấy chưa? Là Tịnh Phòng. Xe kéo, thùng gỗ của Tịnh Phòng trong cung đều có ký hiệu như vậy. Vậy thì hợp lý rồi. Người gánh phân quanh năm kéo xe, giấu chân trước sau sau nông, có thể tự do ra vào hoàng cung. Thân phận thấp kém, sẽ không bị người khác chú ý. Hơn nữa kẻ gánh phân thường hung nại cố để khử mùi. Thái Sử Thừa đúng là tài giỏi. Huyện chúa, thất lễ rồi. Có manh mối rồi hả? Đi theo ta đi bắt người. Huyện chúa, sao người lại nắm tay Thái Sử Thừa giữa chốn đông người thế? Thái Sử Thừa bấm tay tính toán, tìm ra vị trí của hung thủ rồi đây. Bấm tay tính toán, phải dùng tay người khác sao? Huyện chúa, trong những kẻ gánh phân có ai ngày thường đi lại một mình, quần áo che kín từ đầu đến chân, thích đội mũ trùm đầu không? Bỗng miệng chúa, hẳn là Lâu Xước. Hắn đâu? Giờ này chắc là đang xuất cung, đi dựng chuyện đất dặn rồi. Ở ngay ngoài ô phía đông thành. Ăn không? Đại thúc, có biết người nào tên là Lâu Xước không? Không biết. Làm cái nghề này không hỏi tên họ. Hắn là nội thị trong cung. 10 người đến bán thì có 9 kẻ tự xưng là nội thị trong cung để bán thêm được vài văn tiền. Nhưng bọn ta có ngốc đâu, xem hàng rồi ra giá. Đúng vậy. Làm gì thôi, bọn ta còn chưa hỏi xong mà. Vị kia là khách quý thật đấy, không thể thất lễ. Hắn bán toàn là hàng thật trong cung, phân bón thượng hạng, đất dặn đấy. Qua đó xem. Được. Lâu Xước. Lâu Xước. Lão đại. Cỏ linh lung. Đừng để hắn chạy thoát.
Theo ta về. Tàn nhẫn với bản thân thật. Lão đại, ngươi không thoát được đâu. Huyện chúa, áp giải đi đâu? Nhà lao nội yết cục đầy rồi. Làm phiền Cố Tư Trực áp giải hắn về Đại Lý Tự. Huyện chúa, ngươi định nhường vụ án này cho Đại Lý Tự ư? Mượn nhà lao của Đại Lý Tự dùng tạm thôi. Trên người Lâu Xước cũng có vết ban như thế này. Lúc trước phát hiện ra vật cứng ở trong miệng người chết, sau khi ngâm nước nóng mới biết hóa ra là lát gừng. Tại sao lại có thứ này? Kẻ gánh phân thường dùng táo sợi vàng nhét vào lỗ mũi, miệng ngậm lát gừng để chống lại mùi hôi. Lúc còn sống, khả năng cao Hàm Tiếu và Lâu Xước ở bên nhau. Huyện chúa, nam nữ thụ thụ bất thân, như thế này thật sự ổn chứ? Như thế này thì một là hắn không thể tự sát, hai là không thể bỏ trốn. Chúng ta thơm tho sạch sẽ, không phải chịu khổ, không tốt sao? Huyện chúa khai ân cho ngươi thoải mái ngâm mình trong nước nóng, còn không mau khai báo. Ngươi vậy hôm nay để ta thẩm vấn đi. Mời Thái sử thừa. Hồ Đạt cho vay tiền ở hậu cung, lại mê tiền háo sắc, có rất nhiều người hận hắn. Ngươi giết Hồ Đạt là vì không trả được nợ, không phải vì tiền. Vậy là vì nữ nhân. Ngươi hận nữ nhân đó. Không phải, ngươi yêu nữ nhân đó. Vì yêu cô ta nên ngươi hận cô ta đến tận xương tủy. Nhưng thân phận ngươi thấp hèn, vừa bẩn vừa hôi. Cô ta nhìn ngươi chẳng khác gì nhìn đồ nhạn chuột bọ, tránh còn không kịp. Ngươi càng muốn đến gần cô ta lại càng xa lánh ngươi. Đều là người hầu, kẻ hạ trong cung, ai cao quý hơn ai, ai thấp hèn hơn ai chứ? Chỉ là một ả đàn bà mà thôi, chết cũng đáng. Hồ Đạt Anh tuấn hơn ngươi, có tiền lại hào phóng. Nữ nhân ngươi thích lại đi thích hắn. Cả đời này ngươi cũng không thể trở thành hắn. Ngươi hận hắn, cho nên ngươi giết hắn. Giết. Giết. Thái sử thừa, ngài học thẩm vấn từ bao giờ vậy? Ta có biết đâu, chỉ bắt chước qua loa thôi.
18 năm qua, con chưa từng có cơ hội được nói chuyện với cha. Hiếm có dịp như hôm nay, con cũng muốn nói hết lời trong lòng. Nếu không sau này e là không còn cơ hội nữa. Uyển Thuận số tốt, được làm con gái của Thánh Thượng. Nhưng Uyển Thuận phúc mỏng. 18 năm qua, chỉ để cha nhìn thấy 3 lần. Lần đầu tiên, con còn nhỏ tuổi, cha kiểm tra bài vở của hoàng tử, công chúa, khen con tài hoa. Thế là con dốc sức học hành. Từ đó về sau, lại không còn cơ hội để cha thấy con học hành ra sao nữa. Lần thứ hai là vào thọ yến Thánh Thượng. Con theo cho người bức rồng bay 4 bể. Cha tán thưởng không thôi. Cuối cùng cũng nhớ ra là mình có đứa con gái của Vũ Kỹ Đại Mặt là con đây. Con liền trao dồi kỹ năng theo thùa. Công chúa, tay nghề theo của người ngày càng tinh xảo. Nếu tặng Thánh Thượng trước cuộc săn mùa xuân năm nay, nhất định Thánh Thượng sẽ rất vui. Nhưng mẫu theo của con không còn cơ hội được cha xem nữa rồi. Lần thứ ba chính là khi ban hôn. Có lẽ đây là kết cục tốt nhất cho một công chúa như con. Uyển Thuận
ủi mỗi người một cái. Hy vọng một ngày kia chúng ta vẫn có thể gặp lại. Kẻ hại chết Uyển Thuận có Lam Ninh, có Thôi Mạn Xu, có ta. Còn có gì? Thánh thượng, huyện chúa liên tục bôn ba phá án, hôm nay lại chịu nỗi đau mất đi tỷ muội, bi thương quá độ. Xin thánh thượng cho phép để huyện chúa nghỉ ngơi vài ngày. Thánh thượng cảm thông, huyện chúa nghỉ ngơi cho khỏe, mấy ngày này đừng tới trước điện, để tránh tức cảnh sinh tình, nhìn nhớ người lại tổn hại thân thể. Nhìn thấy huyện chúa, ta lại nhớ đến Mạn Xu. Lão phu thất lễ. Thất lễ rồi. Hữu tướng không cần khách sáo với ta, ta ngồi đây là tiện rồi. Được. Thục phi nương nương vẫn khỏe chứ? Mạn Xu chết oan, người làm huynh trưởng như ta cũng lo nương nương sẽ đau lòng. Tất nhiên nương nương rất xót xa. Chỉ trong một đêm mà hai quý nữ bỏ mạng, thánh thượng nổi trận lôi đình, Thục phi buồn phiền mệt mỏi, lão phu cũng đau buồn bất an. Huyện chúa và thái sử thừa quan tâm đến chuyện của Mạn Xu đến vậy. Lão phu vừa cảm kích vừa thấy lo sợ. Đến giờ cơm rồi, cơm canh đạm bạc, mời hai vị thông thả dùng bữa. Nếu còn điều gì muốn biết, ăn xong có thể cho gọi người trong phủ tới để tra hỏi. Mời thái sử thừa xem. Giờ tuất đêm qua, sau khi cửu nương rời cung đã về thẳng phủ, không hề dừng lại giữa đường. Sau khi về phủ, có từng ra ngoài không? Đêm qua thôi cửu nương về đến tướng phủ giờ tuất, nhưng lại bị hại ở phường Diên Thọ. Phường Diên Thọ và tướng phủ cách nhau rất xa. Nếu cửu nương không ngồi xe ngựa ra ngoài, tức là bị người ta bắt cóc từ trong tướng phủ đưa đến phường Diên Thọ. Phủ hữu tướng canh phòng nghiêm ngặt, tuyệt đối không thể xảy ra chuyện có kẻ ngang nhiên bắt cóc tiểu thư khuê các. Đêm qua cửu nương ngồi xe của ai? Thành thật khai báo mau, nếu không mỗi người phạt 50 roi. Là nô tài. Nô tài đã đưa cửu nương đến phường Diên Thọ. Sau khi tới phường Diên Thọ, cửu nương bảo nô tài dừng bên ngoài một khu nhà rồi xuống xe. Sau đó bảo nô tài về thẳng. Trong khu nhà đó còn có ai gác không? Tối đen như mực, chắc là không có ai. Trên đường đi, đặc biệt là trong phường Diên Thọ, người có thấy nam tử nào đi một mình, cao 6 thước, dốc dáng dặm dở không? Không hề ạ.
Khi cụ nương lên xe ngựa, đã mặc trang phục gì? Dây áo màu vàng, bên ngoài khoác thêm một chiếc áo choàng hoa. Có mang theo tay nải không? Không mang ạ. Mấy con nha đầu này kém ăn kém nói, sợ trình bày không được đành bạch huyện chúa có gì, cứ hỏi lão nô là được. Đứng dậy đi. Ra mời ma mai vào đây, nói với bà ta, các cô nương đều đã khai rất rõ. Dân. Nữ quan đại nhân mở lòng khoan dung, nữ quan đại nhân mở lòng khoan dung. Nô tỳ thật sự không biết gì cả, cũng thật sự không tiết lộ điều gì. Nếu bị đuổi khỏi tướng phủ, nô tỳ chỉ có thể đến mấy tiệm trà thuốc ở khu chợ phía tây làm tạp vụ. Vậy thì nô tỳ thật sự không còn đường sống nữa. Cầu xin đại nhân mở lòng khoan dung, cầu xin nữ quan đại nhân mở lòng khoan dung. Điều tra ra rồi, căn nhà này vốn thuộc về đứa con vợ lẽ ra ở riêng của một phú hộ trong vùng. Đứa con này chết sớm, căn nhà bị bỏ không, chẳng ai dám ở. Vì sao đổi chủ bán cho một thương nhân người Hồ? Bọn ta khó khăn lắm mới tra ra thương nhân người Hồ đó. Hắn lại nói để cho một tướng sĩ Lan, tên là Quách Hoa thuê. Tìm được Quách Hoa chưa? Chưa. Nhưng mà ta đã lấy được khế ước từ chỗ thương nhân người Hồ về. Mấy người không gọi trà uống sao? Đợi huynh đấy. Cô tốt bụng thật. Cô nương cho ta bát trà thảo dược. Có ngay. Tỷ muội trong phủ hữu tướng bảo ta đến tìm cô. Thôi cụ nương đã chết rồi. Cô nương ngồi đi. Cô ta chết ra sao? Bị sát hại. Ông trời có mắt, đúng là quả báo. Ta tên là Lệ Nương. Mặt ta thành ra thế này là do cô ta mà ra. Đây là kiểu thiêu dân dặn đó. Có bán người cho bọn buôn người cũng không đền nổi một sợi chỉ đâu. Nói đi chứ. Lúc của y phục không cẩn thận, sau đó ngươi liền thêu hai đường chỉ tơ dằn lên đó. Ngươi chắc mẩm ta không nhận ra phải không? Chân tay dụng gì như vậy? Ta phải dạy dỗ ngươi tử tế. Tiểu thư làm cái gì đó? Tiểu thư tha mạng, buông ra. Còn ngẩn ra đó làm gì? Qua đây giữ chặt nó cho ta. Còn không mau qua đây. Tiểu thư tha mạng, tiểu thư tha mạng, buông ra. Tha mạng, giữ cho chặt vào, đè xuống. Nuôi con lừa còn biết kéo cối say làm việc. Nuôi bọn bay e là chẳng được mặc bộ y phục nào ra hồn. Không xứng làm người. Ta muốn tự tay giết cô ta quái chứ, nhưng có quá nhiều kẻ muốn lấy mạng cô ta. Chẳng đến lượt ta nữa. Trời xanh có mắt. Đám bằng hữu giàu sang của cô ta e là cũng chẳng còn ngày lành. Càng sống càng thấy tương lai sáng tỏ. Cô ta cư xử như thế chẳng là toàn gây thù chuốc oán. Nhưng sao kết giao được bạn tốt? Ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Gồm những ai?
Đây toàn là các tiểu thư con nhà huyền quý cả. Thôi cụ nương có từng nhắc đến thập ngũ công chúa không? Đương nhiên rồi. Thôi cụ nương minh oan phách lối, bắt nạt biết bao nhiêu người. Chỉ có thập ngũ công chúa từng khiến cô ta phải ngậm bồ họng, cho nên khi nhắc đến thập ngũ công chúa liền nghiến răng nghiến lợi. Đã có chuyện gì? Ta chỉ nghe nói thôi cụ nương ức hiếp người khác, bị thập ngũ công chúa trách phạt. Nhưng cụ thể ra sao thì người bên cạnh cô ta đều không dám nói. Bao nhiêu năm nay cuối cùng cũng có người trừng trị được kẻ ác độc này rồi. Công chúa là người tốt, ắt sẽ được đền đáp. Cô ấy quả thực xứng đáng được đền đáp. Nếu không có chứng cứ xác thực, e là khó có thể tự tiện lấy danh nghĩa đại lý tự thẩm vấn ba người này. Nhà quyền quý thường đều chú trọng thể diện, việc mạo muội đến nhà sợ là không hay cho cả hai bên. Thịt muối ở Dân Thùy Lâu ngon đấy. Ngũ nhân đi đặt 3 phòng thượng hạng, ta sẽ tới liền. Sao đột nhiên huyện chúa lại muốn ăn thịt muối? Ý của huyện chúa là lấy danh nghĩa của người gửi thiệp mời cho 3 vị quý nữ hẹn ở Dân Thùy Lâu, coi như là hỏi chuyện bình thường, làm kín đáo, giữ thể diện, có lẽ sẽ bớt chút sóng gió. Thế Thái Sử Thừa đi đâu? Hung thủ có thể thản nhiên những chuyện thuốc nổ vào hoàng cung mà không bị phát hiện, ắt hẳn có chút chức quyền. Ta đi điều tra. Phủ thượng thư lắm người nhiều chuyện. Huyện chúa lo rằng nếu tùy tiện đến đó sẽ khiến tam nương chịu điều tiếng. Phủ hữu tướng đã phái người đến giục, ta nào dám nán lại ở nhà. Gọi nhiều món thế này cơ à? Thịt muối ngon đấy. Đêm qua tam nương có gặp Thôi cụ nương không? Huyện chúa nói muốn cùng ta trò chuyện. Sao lại thẩm vấn ta như phạm nhân? Sao tam nương còn già mầm thế? Câu hỏi đơn giản vậy, cô cứ trả lời là được. Hôm qua mẹ ta cứ thấy bất an, khăng khăng bắt ta ở nhà với bà ấy. Bên ngoài có náo nhiệt cỡ nào cũng không chịu cho nữ quyến trong nhà ra khỏi phủ. Đến ánh đèn trong cung mà ta còn không thấy, thì sao gặp bạn xu được đây? Vậy tam nương có biết tại sao Thôi cụ nương lại đến phường Diên Thọ không? Trước đây cô ta có từng nhắc gì với tam nương không? Các quý nữ ở phía Đông Thành đều nói, cứ bước một bước về phía Tây đường Chu Tước là quý khí trên người giảm đi một phần. Nói gì đến cái nơi dàn thao lẫn lộn như phường Diên Thọ chứ, Mạn Xu tuyệt đối sẽ không đến đó. Vậy tam nương có biết giữa cô ta và thập ngũ công chúa rốt cuộc có hiềm khích gì không? Không rõ. Hạ Lan cũng đến rồi đó. Người đi hỏi cô ta ấy. Cô ta thân với Mạn Xu nhất. Có những điều Mạn Xu không nói với bọn ta, nhưng Hạ Lan đều biết cả. Hương tô hợp thơm thật. Đồ dùng thường ngày trong cung đều được đưa vào cung đúng giờ dần hàng ngày. Trong mấy ngày mà Thái Sử Thừa muốn tra, ngoài đồ dùng thường ngày ra thì chỉ có lễ vật tín cống của hội hộp Dương Tử, và còn lễ vật mừng năm mới dân tặng thuộc phi của phủ hữu tướng và vũ khố lệnh. Chu tiểu thư, mỗi dịp lễ Tết vũ khố lệnh đều tặng quà mừng cho thuộc phi sao? Mỗi năm chỉ khi đến sinh nhật thuộc phi thì mới tặng một xe quà. Quà mừng năm mới thì năm nay mới thấy lần đầu, hơn nữa còn tặng tận 3 xe. Việc Thôi Mạn Xu bị hại liên quan gì đến ta? Ta muốn về nhà. Hai người là tỷ muội thân thiết cơ mà. Cô ta là cháu gái hữu tướng, được bao người vây quanh. Ta chỉ là con gái võ tướng thích múa đao múa kiếm, không cùng một phe. Cha cô phải dựa hơi hữu tướng,
Phận làm con gái, vì đường làm quan của cha mà tạo quan hệ tốt với cửu nương cũng là lẽ thường tình, chẳng có gì phải ngại cả. Ngay cả Dương Tam Nương cũng nói, thôi Mạn Xu thân với cô nhất. Bao nhiêu lời tâm tình đều nói với cô đấy. Ta cứ tưởng nguyện chúa thông minh thấu đáo, không ngờ cũng là người thường thôi. Nói nhiều cũng vô ích, cáo từ. Suốt ngày bị Thôi Mạn Xu sai tới gọi lui, lên là luyện tập võ công rồi.